hay lắm.
sử dụng một động cơ turbo nha, để làm cái phần lái cho nó chạy dưới nước được luôn. Mình dùng thêm cái động cơ không chở than nhé, 3900 kV. ESC này, ống nhựa, hai miếng này.
con này nặng 2,1 kg và mình đang sợ nó không thể bay được các bạn, khá là khó. Lần trước thì con kia chưa nâng cấp á, chưa thêm đồ á, thì nó chỉ có khoảng 1,6 kg thôi. Lần này thêm nửa ký nữa thì rất là khó với con này. Rồi giờ biết nó bay được hay không thì đem ra ngoài kia test thử là biết liền nha anh em. Giờ mình sẽ cho anh em xem clip test con này. Nếu mà thất bại thì mình sẽ lên đồ điện cho nó nha. Nếu thành công thì thôi.